Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để hạn chế nhiễm dung sáng, người Nhật thường áp dụng một số mẹo chế biến nhỏ. Với một số nước có văn hóa ăn chín uống sôi như ở Việt Nam thì việc ăn đồ sống quả thực là một điều gây rùng mình, nhất là trong bối cảnh thực trạng nhiễm dung sáng đang nóng như hiện nay. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Nhưng với người Nhật Bản, ăn hải sản tươi sống đã trở thành một nếp văn hóa trong cuộc sống hàng ngày. Sushi hay sashimi là những món ăn nổi tiếng của người Nhật được bắt nguồn từ thói quen ăn uống này. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù là nét văn hóa nhưng việc ăn uống đồ tươi sống đã gây nên những hậu quả không nhỏ cho sức khỏe người Nhật. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở Nhật, ngày càng có nhiều người nhiễm dung ký sinh sau khi ăn cá sống và các loại hải sản khác. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ Y tế Nhật Bản đã công bố số liệu cho thấy sự gia tăng các ca nhiễm dung sáng từ 4 ca năm 2014 lên tới 126 vào năm 2016. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù các cơ quan y tế luôn khuyến cáo người dân ăn chín uống sôi nhưng đại đa số người dân Nhật không thể từ bỏ thói quen cố hữu này. Và họ tìm cách là yếu dung sáng bằng một số cách với mục đích giảm thiểu tối đa việc nhiễm dung sáng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cấp đông nhiệt độ sâu. Biện pháp phòng ngừa dung sáng phổ biến nhất mà người Nhật thường áp dụng để tiêu diệt ký sinh trùng đó là cấp đông nhiệt độ sâu ngay sau khi vừa đánh bắt lên bờ hoặc làm nóng ở nhiệt độ cao. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại Nhật, người ta khuyến cáo nên giữ cá đông lạnh ở nhiệt độ âm 20 độ C trong ít nhất một ngày hoặc làm nóng trong ít nhất 1 phút ở nhiệt độ trên 60 độ C. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng theo Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ, FDA, thì cá nên được cấp đông ở nhiệt độ âm 20 độ trong vòng 7 ngày hoặc âm 35 độ cho đến khi hải sản cứng lại và sau đó bảo quản ở âm 20 độ C trong vòng 24 giờ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, theo giáo sư William Chen, Giám đốc Đại học Khoa học và Công nghệ Thực phẩm tại Singapore thì thời gian và nhiệt độ cấp đông hải sản để diệt trừ sáng phải phụ thuộc vào số lượng dung sáng và độ dày của thực phẩm. Vì thế, thời gian cấp đông càng lâu càng có khả năng loại bỏ dung sáng tốt hơn. Ăn hải sản từ tự nhiên. Người Nhật Bản thường ăn hải sản đánh bắt tự nhiên từ biển và họ rất hạn chế ăn cá sông hồ hay cá được nuôi ở các trang trại. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thực tế ở Nhật Bản, người ta rất hạn chế ăn cá hồi sống bởi hầu hết cá hồi đều xuất phát từ các trang trại nuôi cá, nơi có khả năng nhiễm dung sáng cao hơn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Họ chỉ ăn khi biết chính xác nguồn gốc cá hồi được đánh bắt tự nhiên. Ướp muối trong vòng 30 phút. Người Việt thường có thói quen làm sạch cá bằng cách sắc muối nhưng người Nhật thường rắc một lớp muối mỏng trong vòng 30 phút, sau đó dùng khăn giấy thấm sạch. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu cá có dung sáng thì số dung sáng này sẽ xuất hiện trên tấm khăn giấy. Hình ảnh dung sáng ngọ nguậy trên bề mặt miếng cá sau khi bị ướp muối. Ăn kèm với thức ăn có tính diệt khuẩn. Khi ăn hải sản tươi sống, người Nhật thường ăn kèm với một số gia vị có tính khử mạnh như asabi, gừng, lá tía tô. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những gia vị này không những tăng hương vị cho món ăn mà còn có tính kháng khuẩn, khử độc khi ăn kèm cùng cá sống. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.